Lấy bóng cho em chơi nha. Đây, ngồi yên, mẹ chơi bóng cho em chơi nè. Đây, à, nhiều bóng chưa? Này, con này. Thế đi. Mẹ cho tí được rồi. Bóng sạch sẽ rồi chơi nha. Ngồi yên. Ăn nhỉ? Đây cho nó. Lỡ rồi thì lại tiếc. Đây, ngồi yên không? Ngồi yên lại đắm cho nó. Đắm cho sạch nữa. Em quay một tí cái chỗ ấy để làm cái hình này đi. Nằm yên mẹ tắm nhá. Nào, mở ra nhá. Mở ra mẹ kìm ra nào. Đưa tay lên. Chân đâu? Đây mẹ kì móng chân đây nào. Này, kì móng chân nha. Rửa cái móng chân ra sạch sẽ đi nha. Chưa? Đi vô nhà nhá. Đi vô nhá. Đi, lên đây. Rồi, đi vô đi. Rồi. Đi vô nhà nhá. Quá.
xuống đây hai mẹ con lau cho em TiTi nha. Rồi, ngồi đây nè. Ủa, em TiTi chưa khô mà em TiTi đã ra nghịch rồi à? Đi lại đây. Đây mẹ lau cho. À. À, cái bịm của em hả con? À, TiTi nằm đây. TiTi nằm xuống đi. Ừ, TiTi nằm xuống đây mẹ lau cho nào. Rồi để yên từ từ là mẹ lấy lại nhá. Mẹ lau cho em TiTi một tí đã xong rồi mẹ mặc bịm cho em. À con cầm đi. Con cầm cho mẹ một tí. Cầm cho mẹ một tí xong rồi để mẹ mặc cho em nhá. Mặc cho em để ta ra ra chơi nhá. Ơ con đừng có bóc cái đấy ra con. À. Con này người kéo con. Con đừng có. À, để mẹ để đây nhá. Để đây nhá. Để lau cho em khô đã nhá. Lau khô thì em rồi mẹ mới mặc bỉm cho em được. Dạ. Rồi. Rồi em ngồi đấy nhá. Đó, quần áo của em đi đi đâu? À đây hả? Con cầm lấy để chờ mẹ một tí nha. Dạ. À, chờ mẹ một tí rồi mẹ mặc nha. À. Dạ. Ừ, TiTi nằm đây. TiTi nằm đây mẹ mặc cho nào. Rồi. À, từ từ, nằm đây. Con nằm xuống đây. Nằm xuống đây mẹ bảo bỉm nha. À, từ từ không? Đó. Từ từ mẹ mặc áo cho em xong nhá, mặc bỉm cho em cái lại nhá. Mặc bỉm cho em cái lại nhá. Ơi. Ra con. À lấy cái này ra hả? Để mẹ lấy ra nhá. Rồi, bỏ đây. À, lại tua rồi. Đồ cho TiTi xong rồi mẹ bế con ra ngoài để ta chơi bóng nhá. Con thích chơi bóng không? À có hả? Rồi. Âm mà. Chị gấu có uống sữa không con? Không á. Thế để mẹ đi mặc đồ xong mẹ đi lấy sữa cho em TiTi uống nhá. Nào con đứng lên. Đứng nào. À. À, từ từ. À, ồ, em nằm lên người con chích nè. Đây. Đây, để mẹ mặc đồ xong rồi mẹ cho em chơi với con nha. Đó. À, con cõng em đi chơi đi. Ơ, em không thích chị cõng này. Này, lên chị cõng nha. Chị gấu cõng em đi chơi nha.